Tôi xin tự giới thiệu, tôi là bác sĩ Trương Thị Kim Hoàng, là bác sĩ chuyên khoa 2 về sản phụ khoa và hiện là đang phụ trách về lĩnh vực chuyên môn của Bệnh viện Phụ sản Nhi Bình Dương. Như trong cái dự án Qualidex thì tôi là cái người phụ trách về chuyên môn, rồi cái người ảnh hưởng là nhận những cái phải có một cái trình độ chuyên môn mà làm cho tất cả những cái thành viên cũng như các bác sĩ ở trong bệnh viện đó là họ tin tưởng. Thì họ có tin tưởng của mình thì mình mới có thể triển khai những cái chuyện tiếp theo. Ảnh hưởng rất là quan trọng. Thứ nhất là mình phải có uy tín. Thì khi đó mình nói thì anh em các bác sĩ cũng như ở dưới thì người ta mới thực hiện theo mình được. Mà mình muốn nói mà người ta khâm phục khẩu phục mình dân gian mình nói thì mình phải có chứng cứ. Tôi thấy là cái người ảnh hưởng rất là quan trọng, rồi mình có quyền để mình điều khiển những cái công việc mà tiếp theo về cơ sở vật chất cũng như là về thậm chí là về kinh phí nữa. Mình cũng phải tìm tòi và ứng dụng cái gì đó để làm sao mà cho thai phụ người ta tiếp cận một cách là tốt nhất. Cái người ảnh hưởng, bởi vì trên cái người ảnh hưởng thì còn cái người điều phối nữa. Thì nhất là cái người điều phối đó, người ta chọn cho mình một cái đội làm việc là họ có năng lực. Nghĩa là trước thì trong cái số bác sĩ tôi phải cân nhắc để chọn người nào phù hợp với công việc của họ để họ có thể làm được. Thứ hai nữa thì cái thuận lợi nữa như tôi nói là tại vì mình quản về chuyên môn, nên mà những cái phác đồ gì của bệnh viện hàng năm cập nhật thì tôi đều cập nhật theo bản thân tôi, là tôi điều khiển để các anh em các khoa phòng cập nhật lên và trình lên, cho nên mình cũng nắm được cái vấn đề về bên phác đồ điều trị đối là nó vững. Cái hai nữa là có cái sự gọi là đoàn kết và hoạt động đi vào một cái hướng, mọi người theo một cái hướng của mình đã định sẵn. Thì mình cái gì mình cũng sẽ đưa ra tập thể bàn bạc, rồi theo đó thì cái nào mình lấy ý kiến, rồi đa số thì thiểu số phải chấp hành những của đa số. Kinh phí thì sự thật thì tôi cũng phải vận dụng, tại mình cũng có được cái quyền để mà sử dụng một số kinh phí. Thì trong cái phần này ngoài cái chuyện mà như là truyền thông thì của dự án không thì chắc chắn là cũng như các anh chị thấy cũng chưa đủ đâu, mà tôi đã vận dụng cái kinh phí thêm của bệnh viện. Nhưng mà mình ở trong bệnh viện thì không có vấn đề gì mà để rào cản mình mà làm hết. Có vấn đề là bây giờ mình phải đi kiểm tra giám sát để coi mình truyền đạt những cái nội dung mình nói anh em xuống dưới là tư vấn, thấy họ có tư vấn tốt không, rồi mình phải có thời gian đánh giá coi là bệnh nhân họ có tiếp thu có tốt không. Tại vì có rất là nhiều cái trình độ mà mỗi người thì tiếp thu theo một cái cách khác nhau. Thì tôi cũng vừa rồi họp thì tôi cũng có nói với anh em là bây giờ mình đã thực hiện rồi, mình đồng hành, mình thực hiện tốt rồi, bây giờ phải đánh giá thêm là cái nhận thức của thai phụ với thân nhân, coi nếu mà họ yếu điểm chỗ nào thì mình phải tập trung trong lúc mình tư vấn thì mình nhấn mạnh vô những cái kiểu mà người ta chưa có hiểu sâu á. Cái số các thuận lợi như đây, thứ nhất là được giám đốc bệnh viện là ủng hộ,
Cái thứ hai nữa, mọi người ở đây đều về chuyên môn á, đều đi chung một cái trường phái, cùng chung một hướng á, chứ không có nhiều trường phái. Cái thứ ba nữa là cái bệnh viện mình nó nhỏ nên mình dễ triển khai hơn. Rồi thứ tư nữa là anh em có một cái sự đoàn kết, nên mình triển khai cái gì là làm lấy đa số ý kiến, đa số thống nhất là anh em đều làm theo cái hướng cái mình hướng dẫn. Cũng có khó khăn chứ, nhưng mà cái khó khăn chính yếu của bệnh viện không phải là cái trọng tâm là ở phía về bệnh viện, mà về phía cái thai phụ. Khó khăn là cái tư tưởng của người ta bây giờ là khi mà vào bệnh viện mà những người nào mà họ đã mà có cái tư tưởng mà vào để mổ rồi thì rất là khó mà lay chuyển. Tức là tất cả thai phụ vô mà mình đều tư vấn người ta là cái hướng là để theo dõi sanh thường không được thì mới mổ. Nhưng mà riêng cái nhóm này thì họ đã có quyết định sanh mổ rồi thì rất là khó lay chuyển. Mặc dù ở tụi tôi thì cũng không phải là một người tư vấn đâu, ngẫm tính chứ cũng chưa một thống kê nào. Nhưng mà nói thật là ở khi mà vào ở bệnh viện tư thì người ta hay đòi hỏi, người ta nghĩ người ta bỏ cái đồng tiền ra thì người ta phải được phục vụ như thế nào đó, hoặc là ví dụ như họ muốn cái gì thì mình phải theo. Đa số là họ đã có cái tư tưởng rồi là mình rất là khó lay chuyển. Thì cái này chắc là mình phải chờ, phải có thời gian mới thay đổi được cái hành vi của họ, chứ không phải trong 1 tháng 2 tháng gì đó 1 năm. Phải đòi hỏi là có nhiều người, nhiều ngành, nhiều ban ngành nhiều đơn vị để mà cùng phối hợp, cũng tuyên truyền, mình vận động người ta cùng một hướng. Cái kế tiếp nữa là cái cũng khó cho tụi tôi là nói thật là về cái hành lang và pháp lý. Hành lang pháp lý mình nói thì có người ta nói vậy, bác sĩ có bảo đảm không? Không. Cái câu đó thì thật sự là ngay cả giờ mà một người giờ họ vô sanh bình thường thôi, khi họ muốn sanh ngã âm đạo cũng đâu ai dám nói trước được gì. Mình chỉ tiên lượng được 70% thôi, còn 70% thí dụ họ theo dõi sanh ngã âm đạo, một cái ca mà mình khám mà mọi chuyện đều trước mắt mình thấy mình bình thường hết, từ cân nặng, từ khung chậu như là bà mẹ sức khỏe vân vân, thì mình nói người ta theo dõi sanh thường thì chắc không, thì khoảng chừng 70%, còn 30% những cái diễn biến nó xảy ra trong lúc chuyển dạ mình đâu có biết, thấy không? Đó, thì mình cho người ta thì chút nữa mà để mà lỡ mà có chuyện xảy ra chuyện gì thì cái vấn đề mà kiện tụng thật là ngành y tế mình cũng rất là mệt mỏi nha. Người ta không có hiểu đâu, lúc đó thì mọi chuyện đều đó lên là cán bộ y tế. Còn nếu mà mình mổ, phải không, mà lỡ như mà người ta mổ không đúng chỉ định, mình cũng cảm thấy nó cũng, nếu mà làm chuyên môn cũng thấy là rất là áy náy. Thì cuối cùng là bệnh viện đã đành phải chọn một cái cách đó là vô phải tư vấn rõ ràng, tư vấn nhiều lần. Nhưng mà nếu họ cương quyết thì mình phải làm một cái biên bản rõ ràng, và người ta phải, người nhà của thân nhân hoặc là bệnh nhân phải ghi vô đó là đã nghe tư vấn. Thì sau khi tư vấn xong thì chọn cách nào, chọn thế nào. Thì đặc biệt là ở cái bệnh viện phụ sản nhi thì nói là tư nhân, nhưng mà mục đích của chúng tôi hoạt động thì mục đích chính vẫn là muốn là thứ nhất tạo việc làm cho nhân viên mình, nó có môi trường làm việc cho tốt. Cái thứ hai nữa là muốn cho người dân ở Bình Dương được hưởng những cái dịch vụ
cao, kỹ thuật cao mà có thể là không phải là nơi đâu cũng làm được, chứ không phải là đặt cái vấn đề mà lợi nhuận lên hàng đầu. Dĩ nhiên khi làm thì mình cũng phải tính toán, nhưng mà cái không phải là hoàn toàn là đặt cái vấn đề mà kinh doanh. Nếu mà kinh doanh thì người nào vô mà họ xin mổ thì tôi mổ cho rồi chứ, nên là mình nói làm chi. Nhưng mà mình phải nói chuyện với người ta để phân tích cái lợi cái hại, thì để người ta trao cái quyền cho người ta một phần, cái quyền để cho người ta, cái người phụ nữ của gia đình họ biết, họ chọn lựa. Xong rồi bằng tất cả các cái về DAT là tất cả các kênh truyền thông mà bệnh viện có thể làm được thì tôi cũng đã làm hết rồi. Nhưng mà tiếp tục sau này dù dự án không còn thì tôi vẫn thấy vấn đề tuyên truyền DAT và đồng hành trong chuyển dạ thì rất là tốt. Tôi sẽ vẫn tiếp tục thực hiện tuyên về mình truyền thông, rồi mình vẫn tiếp tục mình làm cái đồng hành trong chuyển dạ. Thì tôi nghĩ cái này thay đổi từ một cái nhận thức mà đến một cái hành vi thì phải có thời gian.